Lịch ngày tốt trong cái tháng 2 âm lịch năm 2025 này. Thì hôm nay Quảng Tòng lại tiếp tục chia sẻ về trong cái ngày tốt tháng 2 âm lịch. Trước tiên để chia sẻ vào trong cái vấn đề ngày tốt thì Quảng Tòng muốn nhắc lại là anh chị em chúng ta cần phải lưu ý những cái ngày sau đây. Ngày mùng 8 là ngày chúng ta cúng sao La Hầu. Ngày 18 là dân cúng sao Kế Đô. Ngày 15 là cúng sao Thái Bạch. Ngày 19 là cúng sao Thổ Tú. Ngày 11 là ngày để chúng ta cúng Tam Tai đối với cái tuổi Hợi Mão Mùi phạm Tam Tai. Và đặc biệt trong cái tháng 2 âm lịch này cũng là ngày 11 này, chúng ta đó là ngày thiên xá, là ngày trời ban ân xá tội. Cho nên chúng ta có thể sử dụng cái ngày này để chúng ta cầu an, cầu siêu, cúng trả nợ thiên khối, trả nợ tào quan, trả nợ tiền kiếp, cầu an, cầu siêu, cầu thọ. Nói chung là những cái vấn đề nào mà cúng kiến, cầu xin, cầu nguyện thì cái ngày 11 âm lịch là ngày thiên xá, ngày trời ban ân xá tội rất là tốt. Chúng ta nên lưu ý cái ngày 11 âm lịch tháng 2 này để mà chúng ta vận dụng. Tại vì một năm chỉ có khoảng chừng 5 đến 6 ngày thôi. Thì cái ngày thiên xá này Quảng Tòng cũng đã xem là có 5 đến 6 ngày thôi trong năm 2025 này. Ngày 15 là ngày chúng ta sẽ cúng sao Thái Bạch, và cũng là cái ngày mà chúng ta có thể dâng sao, chúng ta có thể cúng Thái Tuế. Rồi ngày mùng 8, 18, 28 là ngày của vía của mẹ Diêu Trì. Ngày mùng 9, 19, 29 là ngày của vía mẹ Quan Âm. Đó là những cái ngày quan trọng mà Quảng Tòng muốn chia sẻ đối với lại anh chị em. Sau đây thì Quảng Tòng sẽ đi vào trong cái ngày tốt để mà chúng ta khai trương, mở hàng, nhập trạch, ký kết hợp đồng, làm những cái công việc quan trọng trong cuộc sống của mình. Thì Quảng Tòng sẽ đi thẳng vào luôn anh chị em ha. Đầu tiên là ngày mùng 2 tháng 2 âm lịch là ngày Kỷ Tỵ. Thì đây là một cái ngày tốt. Tuy nhiên đối với ngày này thì tuổi Hợi và tuổi Thân thì chúng ta không dùng được ngày này. Là mặc dù ngày tốt nhưng mà tuổi Hợi và tuổi Thân là chúng ta bị xung và bị hình, chúng ta không dùng được, thì chúng ta phải chọn những ngày khác. Còn lại 10 cái tuổi kia thì chúng ta đều sử dụng được cái ngày này để chúng ta làm việc. Tiếp theo là ngày mùng 3 là ngày Canh Ngọ. Ngày Canh Ngọ thì tuổi Tý và tuổi Ngọ không dùng được. Những tuổi khác thì lấy cái ngày này để chúng ta tiến hành khai trương, mở hàng, nhập trạch, ký kết hợp đồng, xuất hành hoặc làm những cái công việc quan trọng trong cuộc sống. Rồi sau đây thì Quảng Tòng sẽ đi nhanh anh chị em ha. Tiếp theo là ngày mùng 4 tháng 2 âm lịch, ngày Tân Mùi. Ngày Tân Mùi thì tuổi Sửu và tuổi Sửu Tuất Mùi. Thì tuổi Sửu chúng ta không dùng được tại vì tuổi Sửu vừa bị xung và bị hình. Tiếp theo đó là ngày mùng 8 tháng 2 là ngày Ất Hợi. Ngày Ất Hợi là một ngày tốt. Tuy nhiên tuổi Tỵ và tuổi Hợi chúng ta không dùng được mà chúng ta phải dùng ngày khác. Tiếp theo là ngày mùng 9 tháng 2 âm lịch là ngày tốt. Tuy nhiên ngày này là ngày Bính Tý cho nên tuổi Ngọ và tuổi Mão chúng ta không dùng được. Ngày mùng 10 là ngày Đinh Sửu thì tuổi Mùi và tuổi Tuất không dùng được. Ngày 11 là ngày Thiên Xá. Quảng Tòng nhắc lại, ngày rất tốt để mà chúng ta có thể cầu an, cầu siêu, cầu trả nợ oan gia trái chủ, trả nợ thiên khối, trả nợ tào quan. Ngày 13 Canh Thìn thì tuổi Thìn và tuổi Tuất không dùng được. Ngày 15 Nhâm Ngọ thì tuổi Tý và tuổi Ngọ không dùng được. Ngày 16 Quý Mùi thì tuổi Sửu chúng ta không dùng được. Ngày 17 Giáp Thân thì tuổi Dần không dùng được. Ngày 20 là ngày Đinh Hợi thì ngày tuổi Hợi và tuổi Tỵ không dùng được. Ngày 21 Mậu Tý thì tuổi Mão và tuổi Ngọ không dùng được. Ngày 22 Kỷ Sửu thì tuổi Mùi và tuổi Tuất không dùng được. Ngày 25 Nhâm Thìn thì tuổi Thìn và tuổi Tuất không dùng được. Ngày 27 Giáp Ngọ thì tuổi Tý và tuổi Ngọ không dùng được. Ngày 28 Ất Mùi thì tuổi Sửu không dùng được.
ngày 29, ngày Bính Thân thì tuổi Dần không dùng được. Đó là những cái ngày tốt trong cái tháng 2 âm lịch. Quảng Tòng nhắc lại, ngày tốt trong cái tháng 2 âm lịch để mà chúng ta khai trương, mở hàng, nhập trạch, cúng kiến hoặc làm những cái việc quan trọng trong cuộc sống. Đó là ngày mùng 2, ngày mùng 3, ngày mùng 4, ngày mùng 8, ngày mùng 9, ngày mùng 10, ngày 11, ngày 13, ngày 15, ngày 16, ngày 17, ngày 20, ngày 21, ngày 22, ngày 25, ngày 27, ngày 28 và ngày 29 âm lịch tháng 2 năm Ất Tỵ 2025. Đó là những cái ngày tốt và những ngày mà chúng ta cần phải chú ý, và Quảng Tòng đã chia sẻ cho anh chị. Chúng ta vận dụng những ngày này để chúng ta có thể thu hút được nhiều cái may mắn tài lộc đến với mình, sự bình an đến với mình. Quảng Tòng dừng video tại đây và Quảng Tòng sẽ làm liên tục hết tất cả các ngày tốt trong một năm để anh chị em chúng ta có thể dự trù được những cái ngày tốt tiếp theo, chúng ta có thể ứng dụng trong cuộc sống của mình. Quảng Tòng xin chào và chúc anh chị có một cái tháng 2 âm lịch này thật bình an, may mắn, thu hút được nhiều tài lộc đến với mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.